Việt Nam sáp nhập các tỉnh và cái tên mới của những tỉnh sẽ được chọn như thế nào? Đang có những tranh cãi từ nho nhỏ cho đến to to, kiểu như tỉnh mình phải được giữ tên chứ, tại sao lại đặt tên giống như tên của tỉnh kia? Nếu bạn tò mò xem tỉnh quê mình sẽ mang tên gì sau năm 2025, hoặc chỉ đơn giản là thích nghe những câu chuyện địa lý thú vị, thì đây là một video như vậy. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Trước khi đi vào phần đặt tên tỉnh mới, mình sẽ giải thích một chút để các bạn hiểu bối cảnh. Từ tháng 7 năm 2025, Việt Nam sẽ chính thức giảm từ 63 tỉnh thành xuống còn 34 đơn vị hành chính cấp tỉnh, cụ thể gồm 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc Trung ương. Mục tiêu đó là tinh gọn bộ máy, tiết kiệm ngân sách và tăng liên kết vùng, đưa Việt Nam thành nước có thu nhập cao vào năm 2045. Nói đơn giản, chính phủ muốn làm sao để quản lý gọn gàng hơn, kinh tế phát triển mạnh hơn và cả nước cùng bật lên. Để làm được điều này thì sẽ có 52 tỉnh, thành phố được sáp nhập thành 23 đơn vị mới, còn 11 tỉnh thì giữ nguyên. Nhưng đây cũng là lúc câu chuyện bắt đầu. Khi sáp nhập, tỉnh nào được giữ tên, tỉnh nào phải hy sinh tên gọi cũ của mình. Hãy hình dung như thế này, nếu bạn ở Nam Định, giờ bạn nhập với Ninh Bình và Hà Nam, bạn muốn tỉnh mới gọi là Nam Định hay là Ninh Bình hay là Hà Nam? Hay là một cái tên hoàn toàn mới, Nam Định Hà chẳng hạn? Đây là một bài toán mà những nhà làm chính sách phải đau đầu, còn người dân thì tranh cãi rôm rả trên mạng xã hội. Và câu chuyện đặt tên tỉnh mới không chỉ là một cái tên nghe cho hay, mà còn phải cân nhắc ở các yếu tố gồm có lịch sử, văn hóa, địa lý, rồi tất nhiên cả sự thỏa mãn và cảm xúc của người dân. Để đặt tên tỉnh mới, Việt Nam có một bộ quy tắc. Đầu tiên, tên gọi phải có ý nghĩa lịch sử và văn hóa. Tên tỉnh mới thường ưu tiên giữ tên của một tỉnh lâu đời, nổi tiếng hoặc có sức ảnh hưởng lớn. Ví dụ, tên Lâm Đồng được giữ khi sáp nhập với Đắk Nông và Bình Thuận, vì Đà Lạt, thủ phủ của Lâm Đồng, là biểu tượng của du lịch cả nước, mà ai thì cũng biết đến Đà Lạt rồi. Trong trường hợp nếu một tỉnh sáp nhập với một thành phố hoặc nhiều tỉnh sáp nhập với một thành phố thì tên gọi mới sẽ là tên của thành phố. Ví dụ như Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu sáp nhập với thành phố Hồ Chí Minh thì tên gọi phải là thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp nữa, tên gọi của tỉnh cũng mang yếu tố tới từ trung tâm hành chính. Ví dụ, tên tỉnh mới thường gắn liền với nơi đặt trung tâm hành chính, chẳng hạn tỉnh Ninh Bình mới gồm Hà Nam, Ninh Bình và Nam Định giữ tên Ninh Bình vì thành phố Hoa Lư được chọn làm trung tâm. Tên tỉnh mới cũng phải giữ được bản sắc văn hóa của địa phương, tức là phải làm sao để người dân không cảm thấy quê mình bị xóa sổ, nhưng đôi khi vẫn có những tranh cãi. Chẳng hạn khi Quảng Ngãi nhập với Kon Tum, cái tên Quảng Ngãi được chọn, nhưng người dân Kon Tum có thể cảm thấy hơi hụt hẫng. Và trước khi đặt tên, chính phủ có tổ chức lấy ý kiến của người dân, nhưng đôi khi thời gian lại là hơi gấp gáp. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng lúc áp dụng vào thực tế, mỗi tỉnh là một câu chuyện riêng với những cảm xúc riêng. Và đây là những tỉnh, thành phố có tên mới sau khi sáp nhập. Đầu tiên là thành phố Hồ Chí Minh mới. Kết quả của việc sáp nhập thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu với dân số khoảng gần 14 triệu người và diện tích khoảng 5.700 km2. Trung tâm hành chính đặt tại thành phố Hồ Chí Minh. Tại sao giữ tên thành phố Hồ Chí Minh? Thành phố Hồ Chí Minh là trái tim kinh tế của cả nước, từ chợ Bến Thành, Bitexco đến những con đường nhộn nhịp. Đây không chỉ là trung tâm kinh tế mà cũng là thương hiệu quốc tế. Nói thành phố Hồ Chí Minh là cả thế giới biết đến ngay. Bình Dương thì nổi tiếng với các khu công nghiệp, còn Bà Rịa Vũng Tàu có cảng biển và dầu khí. Nhưng nếu so với sức ảnh hưởng, cả hai đều lép vế so với thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng cũng có những vấn đề. Ví dụ người dân Bình Dương, nhất là thủ dầu 1, lo rằng cái tên thành phố Hồ Chí Minh sẽ làm lu mờ bản sắc của họ. Ví dụ bạn sống ở Bình Dương, tự hào với thành phố mới Bình Dương, giờ nhập vào thành phố Hồ Chí Minh thì cũng cảm thấy hơi hụt hẫng. Tiếp đến là Lâm Đồng mới. Lâm Đồng mới là kết quả của việc sáp nhập Lâm Đồng, Đắk Nông và Bình Thuận với dân số khoảng 3,5 triệu người và diện tích hơn 24.000 km2, rộng nhất Việt Nam, hơn cả Nghệ An. Trung tâm hành chính đặt tại thành phố Đà Lạt. Nhắc đến Lâm Đồng là phải nhắc đến Đà Lạt, thành phố ngàn hoa, nơi mà ai cũng muốn đến một lần để check-in với đồi thông và săn mây. Khi sáp nhập với Đắk Nông, vùng cà phê và có những thác nước hùng vĩ, và Bình Thuận với biển Phan Thiết, Mũi Né, cái tên Lâm Đồng được giữ lại vì Đà Lạt đã rất nổi tiếng, không chỉ trong nước mà còn quốc tế. Nhưng câu chuyện ở đây là gì? Người dân Bình Thuận cảm giác cũng không thấy vui. Họ muốn tỉnh mới mang tên Bình Thuận để nhấn mạnh kinh tế biển và du lịch Mũi Né. Trong khi đó, người Đắk Nông lại muốn tên tỉnh mới gắn liền với Tây Nguyên. Cuối cùng thì Đà Lạt vẫn thắng thế về sức hút văn hóa và vị trí trung tâm hành chính. Đó là một điểm cộng. Ninh Bình mới là kết quả của việc sáp nhập Ninh Bình, Hà Nam cộng Nam Định. Dân số hơn 3,8 triệu người và diện tích khoảng 4.800 km2. Trung tâm hành chính đặt tại thành phố Hoa Lư.
tại sao lại chọn tên Ninh Bình? Ninh Bình là vùng đất của cố đô Hoa Lư, nơi vua Đinh Tiên Hoàng đặt nền móng cho nước Đại cổ Việt. Chỉ cần nhắc đến Tràng An, Tam Cốc, Bích Động hay là chùa Bái Đính là đủ hiểu Ninh Bình ảnh hưởng lớn thế nào về lịch sử và du lịch. Hà Nam thì có chùa Tam Trúc, Nam Định thì nổi tiếng là đất học, nhưng Ninh Bình vẫn vượt trội nhờ vị trí địa lý và sức hút du lịch. Người dân Nam Định sẽ cảm thấy băn khoăn. Nam Định là cái nôi văn hóa của miền Bắc với những di tích như là Phủ Thiên Trường, chùa Cổ Lễ. Họ muốn tỉnh mới mang tên Nam Định hoặc thậm chí là Thiên Trường, tên từ thời nhà Trần. Người dân Hà Nam thì cũng tự hào với những di tích ở quê mình. Nhưng cuối cùng Ninh Bình được chọn vì cố đô Hoa Lư và sự áp đảo về mặt kinh tế so với hai tỉnh kia. Đà Nẵng mới là kết quả của việc sáp nhập Đà Nẵng cộng Quảng Nam, dân số khoảng 2,5 triệu người và diện tích khoảng 3.200 km2. Trung tâm hành chính đặt tại thành phố Đà Nẵng. Đà Nẵng là thành phố của cầu rồng, của bãi biển Mỹ Khê và những quán hải sản rất ngon là niềm tự hào của miền Trung. Khi sáp nhập với Quảng Nam, nơi có Hội An và Thánh địa Mỹ Sơn, hai di sản thế giới, cái tên Đà Nẵng gần như là không có đối thủ. Vì sao? Vì Đà Nẵng là thành phố trực thuộc trung ương, kinh tế mạnh và du lịch cũng rất thu hút, có vị trí chiến lược. Người dân Quảng Nam và Đà Nẵng vốn thuộc vùng đất Quảng nên văn hóa, giọng nói và lối sống khá tương đồng. Vậy còn một số tỉnh khác sẽ được đặt tên ra sao? Tỉnh Đồng Nai mới là kết quả của việc sáp nhập Đồng Nai và Bình Phước, giữ tên Đồng Nai vì đây là trung tâm công nghiệp với sân bay Long Thành sắp trở thành một siêu sân bay của Đông Nam Á. Bình Phước có đất đỏ Ba Gian và những danh thắng khác, nhưng Bình Phước rõ ràng là thua kém hơn so với Đồng Nai. Tuyên Quang mới là kết quả của việc sáp nhập Tuyên Quang và Hà Giang, chọn tên Tuyên Quang vì vị trí hành chính thuận lợi hơn. Nhưng Hà Giang với cao nguyên đá Đồng Văn và cột cờ Lũng Cú thì vẫn là một điểm du lịch nổi tiếng. Lào Cai mới là kết quả của việc sáp nhập Lào Cai và Yên Bái, giữ tên Lào Cai vì vai trò cửa khẩu biên giới với Trung Quốc, nhưng trung tâm hành chính đặt tại Yên Bái để cân bằng và gây chút tranh cãi nhỏ ở đây. Quảng Ngãi mới là kết quả của việc sáp nhập Quảng Ngãi cộng Kon Tum, chọn Quảng Ngãi là tên mới vì cảng dung quất và kinh tế biển. Kon Tum cảm thấy hơi tủi thân nhưng vẫn giữ được vai trò ở khu vực Tây Nguyên. An Giang mới là kết quả của việc sáp nhập An Giang cộng Kiên Giang, giữ tên An Giang nhưng trung tâm đặt tại Kiên Giang để khai thác du lịch Phú Quốc. Người Phú Quốc có thể nói là họ rất muốn cái tên cũng như là trung tâm hành chính đều đặt ở tỉnh mình. Cần Thơ mới là kết quả của việc sáp nhập Cần Thơ cộng Hậu Giang cộng Sóc Trăng, giữ tên Cần Thơ vì đây là thủ phủ của miền Tây và Cần Thơ dường như cũng là cái tên nổi tiếng hơn. Đó là một số ví dụ. Ngoài ra còn có 11 tỉnh, thành phố không bị sáp nhập và mỗi nơi thì cũng đều có những lý do xứng đáng. 11 tỉnh, thành phố này sẽ được kể trong một video khác. Nhìn tổng quan thì câu chuyện đặt tên tỉnh mới không phải lúc nào cũng thuận lợi. Người dân Việt Nam chúng ta thì rất yêu quê hương nên khi tỉnh mình tạm gọi là bị nhập với tỉnh khác thì không ít người cảm thấy sót, cảm thấy bị mất tên. Ví dụ Nam Định và Ninh Bình là câu chuyện mà tranh cãi rất nhiều ở trên mạng xã hội. Người dân Nam Định tự hào là đất học với Phủ Thiên Trường, với chùa Cổ Lễ, với truyền thống dệt. Họ muốn tỉnh mình mang tên Nam Định hoặc Thiên Trường. Nhưng Ninh Bình thì có cố đô Hoa Lư và du lịch Tràng An. Trên mạng xã hội người dân Nam Định còn lập group để đòi công bằng. Hay như khi Bình Thuận và Lâm Đồng kết hợp với nhau thì người Bình Thuận vẫn tự hào về Mũi Né, với Tháp Chăm, với cát trắng nắng vàng. Tại sao không lấy tên Bình Thuận? Nhưng Đà Lạt, Lâm Đồng thì quá nổi tiếng rồi. Ở một góc nhìn khác thì tên tỉnh mới không chỉ là một cái tên mà còn ảnh hưởng đến nhiều thứ trong đời sống. Có một số điều sẽ ảnh hưởng như thế này. Đầu tiên là bản sắc của địa phương. Tên tỉnh mới có thể làm tăng bản sắc một số chỗ nhưng cũng có thể làm giảm bản sắc một số nơi. Ví dụ Đắk Nông khi nhập vào Lâm Đồng có thể ít được biết đến hơn dù cà phê Đắk Nông thì rất ngon. Nhưng cũng có những câu chuyện cần phải cân nhắc bởi vì tên tỉnh mới phải đủ sức để quảng bá du lịch. Chẳng hạn Lâm Đồng giữ tên vì Đà Lạt là một thương hiệu vàng và ai thì cũng muốn đến Đà Lạt. Tiếp nữa đó là vấn đề kinh tế đầu tư. Tên tỉnh mới sẽ gắn với trung tâm hành chính và thường là như thế để thu hút đầu tư tốt hơn. Ví dụ thành phố Đà Nẵng mới sẽ là thỏi nam châm nhờ cảng biển và du lịch. Đúng là bây giờ trên mạng xã hội thì đang có những tranh cãi, nhưng Việt Nam mình thì không lạ gì chuyện tách và nhập tỉnh. Mỗi lần tách nhập là một lần tranh cãi nhưng cũng là cơ hội để Việt Nam phát triển. Có điều ngày xưa chưa có mạng xã hội nên người ta không thấy việc tranh cãi nó rầm rộ như bây giờ. Việc đặt tên tỉnh mới lần này vì thế không chỉ là hành chính mà còn là một bước ngoặt văn hóa, nhưng điều quan trọng nhất là giúp cả đất nước tiến lên. Nếu bạn ở Ninh Bình, bạn có tự hào khi tỉnh mới mang tên quê mình? Nếu bạn ở Bình Thuận, bạn có thấy tiếc khi cái tên Lâm Đồng được chọn? Hay bạn ở thành phố Hồ Chí Minh, bạn thấy sao khi quê mình trở thành siêu đô thị với gần 14 triệu dân? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận và tên tỉnh của bạn có được giữ nguyên hay không? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất
khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.